Xung đột chuyển biến nhanh chóng và vô cùng khó lường. Giữa lúc Ukraine khẳng định vẫn chiến đấu quyết liệt, Wagner tuyên bố bắt đầu rút khỏi từ địa Bakhmut. Tại sao như vậy? Phe lính đánh thuê còn cảnh báo Ukraine có thể đánh bật lính Nga khỏi lãnh thổ đã giành được trong cuộc phản công sắp tới. Bán đảo Crimea bất ổn, Nga tuyên bố gây nhiễu và bắn hạ nhiều khách không mời. Giữa lúc đó có tin Ukraine tấn công cực đoan nhắm vào mục tiêu hạt nhân của Nga. Thực hư ra sao? Moscow, Minsk ký văn bản về lưu trữ vũ khí hạt nhân của Nga ở Belarus. Ông Putin khẳng định trật tự thế giới dựa trên chủ nghĩa thực dân mới sẽ kết thúc. Một số tin tức đáng chú ý khác, Trung Quốc nêu điều kiện ủng hộ sáng kiến giải quyết xung đột Ukraine của châu Âu. Litva nói các lực lượng NATO đóng quân ở Baltic thảo luận về cách phối hợp hành động. Trung Quốc tiêu diệt nhóm tác chiến tàu sân bay mạnh nhất của Mỹ trong chiến tranh mô phỏng. Hàn Quốc lần đầu tổ chức thượng đỉnh với các quốc đảo Thái Bình Dương. Quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Mở đầu sẽ là diễn biến nóng như thiêu đốt ở từ địa Bakhmut, miền đông Ukraine. Sky News hôm 25 tháng 5 cập nhật lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin tuyên bố các chiến binh đã bắt đầu rút khỏi mặt trận khốc liệt nói trên. Tại sao lại như vậy? Thông tin trên được ông Yevgeny Prigozhin công bố thông qua một video được đăng tải trên Telegram hôm 25 tháng 5. Trước đó, Wagner đã khẳng định sẽ rời khỏi Bakhmut sau khi tuyên bố Nga hoàn toàn kiểm soát thành phố này vào hôm 20 tháng 5. Tuy nhiên, phía Ukraine đã bác bỏ thông tin trên. Trong đoạn video đăng trên Telegram, ông Prigozhin đứng cạnh xe tăng và bắt tay một nhóm người. Sky News cho biết, thời gian qua, các thành viên tập đoàn lính đánh thuê Wagner đã trở thành lực lượng chủ lực của phía Nga, tham gia các trận chiến tại Bakhmut, vốn được đánh giá là kéo dài và đẫm máu nhất kể từ khi xung đột nổ ra. Cả lực lượng Nga và Ukraine đều hứng chịu tổn thất lớn. Các hình ảnh vệ tinh đã cho thấy quy mô tàn phá khủng khiếp tại Bakhmut sau các cuộc giao tranh. Một số nhà phân tích cho rằng việc Wagner rút đi có thể khiến quân chính quy Nga ở Bakhmut dễ bị tổn thương. Cụ thể, nhà phân tích quân sự Shenbao của Anh cho rằng có khả năng Kiev sẽ lợi dụng tình hình chuyển giao nhiệm vụ chiến đấu giữa Wagner và lính chính quy Nga để tiến lên bao vây Bakhmut. Việc Wagner rút quân có thể sẽ đặt lực lượng chính quy Nga vào thế rất dễ bị tổn thương, nhất là khi số cơ sở hạ tầng còn lại ở từ địa này khá ít, không đủ che chắn cho họ. Ông nhận định, Ukraine thường bác bỏ thông tin cho thấy Bakhmut thất thủ, họ luôn khẳng định vẫn bám trụ và chiến đấu tại pháo đài này. Lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin của Nga vừa qua cũng đã dự đoán cuộc phản công sắp tới của Ukraine có thể đánh bật lực lượng Nga ra khỏi các lãnh thổ đã giành được, bao gồm bán đảo Crimea. Ông cũng cảnh báo chuỗi ngày sắp tới sẽ vô cùng tồi tệ và khắc nghiệt. USA Today vào hôm 25 tháng 5 đưa tin. Ông Prigozhin nói rằng Nga không nên ảo tưởng có thể dễ dàng trụ lâu hơn và khiến phương Tây bỏ cuộc trong nỗ lực viện trợ quân sự cho Ukraine. Trong khi đó, nhờ nguồn vũ khí mà Mỹ và đồng minh cung cấp, Kiev đã trở thành một lực lượng quân sự hùng mạnh. Nói về cuộc phản công đã được dự đoán trước, ông Prigozhin cho rằng một kịch bản bi quan là Ukraine sẽ được cấp tên lửa, chuẩn bị lực lượng và tất nhiên sẽ phản công mạnh. Họ sẽ tấn công bán đảo Crimea, thổi tung cây cầu Crimea và cắt tuyến hậu cần của Nga. Vì vậy, chúng ta cần phải chuẩn bị cho một cuộc chiến gian nan phía trước. Ông Prigozhin nói thêm, một lực lượng lính đánh thuê Wagner đã thiệt hại 20.000 người trong trận chiến kéo dài nhiều tháng ở thành phố miền đông Bakhmut, nơi nhóm này đã tuyên bố chiến thắng hồi cuối tuần trước, bất chấp Ukraine nói họ vẫn đang đạt tiến bộ ở các vùng ngoại ô thành phố. Vốn nổi tiếng với những tuyên bố thẳng thừng và có phần kỳ quặc, ông Prigozhin còn cho rằng Nga có thể đối mặt tình trạng hỗn loạn tương tự của cách mạng năm 1917 nếu các gia đình tiếp tục mất con do xung đột, trong khi giới tinh hoa không bị ảnh hưởng. Tình hình tại bán đảo Crimea thực sự bất ổn. Ông Sergei Aksyonov, thống đốc khu vực do Nga bổ nhiệm hôm 25 tháng 5 cho biết, hệ thống phòng không và tác chiến điện tử trên khắp bán đảo đã bắn hạ hoặc gây nhiễu 6 phương tiện bay không người lái vào tối trước đó. Theo TASS, trong bài đăng trên Telegram, ông Sergei Aksyonov đã kêu gọi người dân bình tĩnh và chỉ tin vào các nguồn tin xác thực. Vị thống đốc thông báo, tối hôm qua có 6 UAV đã bị các hệ thống tác chiến điện tử gây nhiễu hoặc bị hệ thống phòng không bắn hạ ở nhiều quận khác nhau trên bán đảo Crimea, chưa có báo cáo thương vong. Vào sáng 25 tháng 5 theo giờ địa phương, hạm đội Biển Đen của Nga cũng tuyên bố bắn hạ 2 phương tiện bay không người lái liên quan đến vụ tấn công Sevastopol. Ngoài ra, nhiều UAV khác cũng bị gây nhiễu và bị các hệ thống tác chiến điện tử bắn hạ. Thị trưởng Mikhail Razvozhaev cho biết là không có cơ sở vật chất nào bị hư hại.
Nga đã đơn phương sáp nhập bán đảo Crimea của Ukraine vào năm 2014, bất chấp sự phản đối của Kiev và cộng đồng quốc tế. Nói về cuộc phản công tiềm tàng sắp tới, một trong những cố vấn thân cận của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết sẽ không có thời điểm cụ thể để bắt đầu. Ông cũng khẳng định Kiev có nhiều cách để phản công Nga từ nhiều hướng. CNBC hôm 25 tháng 5 cho biết thông điệp trên được Ukraine đưa ra giữa lúc có nhiều đồn đoán về thời điểm nước này sẽ phản công quy mô lớn chống Nga. Trong khi đó, Kiev dường như vẫn đang trì hoãn để chờ nguồn viện trợ vũ khí đầy đủ từ các đồng minh quốc tế. Cố vấn của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, ông Mykhailo Podolyak, hôm 25 tháng 5 đăng dòng tweet cho biết cuộc phản công không phải là một sự kiện đơn lẻ, sẽ xảy ra vào một khung giờ, vào một ngày cụ thể và được đánh dấu bằng nghi thức cắt ruy băng đỏ khai mạc một cách trịnh trọng. Ông lưu ý thêm, có hàng tá hoạt động khác nhau để tiêu diệt lực lượng Nga từ nhiều hướng, như những gì đã xảy ra vào hôm qua, hôm nay và sẽ tiếp tục vào ngày mai. Hoạt động phá hoại kho hậu cần của Nga cũng là một cuộc phản công, ông Podolyak nhận định. Diễn biến khác cực kỳ đáng chú ý, Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB vào hôm 25 tháng 5 tuyên bố ngăn chặn một cuộc tấn công cực đoan do đặc vụ Ukraine âm mưu tiến hành nhắm vào cơ sở hạt nhân của Nga. Sputnik News đưa tin hôm 25 tháng 5. Trong một tuyên bố, FSB cho biết trong ngày chiến thắng mùng 9 tháng 5, một nhóm cực đoan phá hoại thuộc cơ quan tình báo đối ngoại của Ukraine đã nỗ lực đánh chất nổ tại hơn 30 tháp tải điện thuộc đường dây điện cao thế của các nhà máy điện hạt nhân Kalinin và Leningrad trên lãnh thổ Nga. SFB chỉ ra các đặc vụ Ukraine tấn công các nhà máy điện hạt nhân của Nga với hy vọng khiến các nhà máy đóng cửa và gián đoạn hoạt động, từ đó gây thiệt hại nghiêm trọng đến danh tiếng và kinh tế của Nga. Cụ thể hơn, Cơ quan An ninh Liên bang Nga cho biết nhóm cực đoan đã cho nổ tung 4 tháp tải điện ở nhà máy điện hạt nhân Leningrad và đặt nhiều thiết bị nổ bên dưới 7 tháp tải điện ở nhà máy điện hạt nhân Kalinin. FSB đã bắt giữ 2 kẻ phá hoại người Ukraine do chính quyền nước này thuê và đã được đào tạo đặc biệt. 2 đồng phạm của họ là người Nga cũng đã bị bắt giữ. Một kẻ khác mang 2 quốc tịch Nga-Ukraine đang bị truy nã. FSB còn cho rằng đặc vụ Ukraine có kế hoạch cho nổ tung tháp tải điện từ Ba Lan sang Litva, sau đó sang Belarus, thông qua vùng Tver của Nga. Hiện Kiev chưa bình luận về cáo buộc trên. Hôm 25 tháng 5, Bộ trưởng Quốc phòng Nga và Belarus, ông Sergei Shoigu và ông Viktor Krenin đã ký các văn bản, trong đó quy định những thủ tục lưu trữ vũ khí hạt nhân của Nga tại các cơ sở đặc biệt trên lãnh thổ Belarus. Thông tin được TASS đăng tải cùng ngày. Cơ quan dịch vụ báo chí của Bộ Quốc phòng Belarus cho biết trong suốt cuộc gặp, văn bản xác định thủ tục giữ các vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga tại các cơ sở lưu trữ đặc biệt trên lãnh thổ của Belarus đã được ký kết. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Shoigu nhấn mạnh các biện pháp mà Nga và Belarus tiến hành tuân thủ các nghĩa vụ pháp lý hiện có. Các bộ trưởng quốc phòng cũng đã thảo luận về tình hình chính trị và quân sự hiện nay, cũng như các nỗ lực hợp tác công nghệ giữa hai nước. Hồi tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố như yêu cầu của Belarus, Nga sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật đến nước láng giềng, tương tự như những gì mà Mỹ đã làm trên lãnh thổ đồng minh. Công tác xây dựng cơ sở lưu trữ cho các vũ khí hạt nhân chiến thuật tại Belarus sẽ hoàn thành vào ngày 1 tháng 7. Moscow đã cấp cho Minsk hệ thống tên lửa chiến thuật Iskander có khả năng mang vũ khí hạt nhân và giúp Belarus nâng cấp máy bay có thể mang theo khí tài này. Bên cạnh đó, các phi công và tổ đội tên lửa của Belarus cũng đang được đào tạo ở Nga. Tổng thống Vladimir Putin mới đây đã đưa ra một thông điệp xanh dờn, dường như nhắm vào phương Tây. Cụ thể, nhà lãnh đạo nói rằng Nga muốn hợp tác với các nước khác để đạt được một trật tự thế giới công bằng, đồng thời nhấn mạnh hệ thống chủ nghĩa thực dân mới sẽ kết thúc. CNBC cập nhật hôm 25 tháng 5. Phát biểu tại một cuộc họp về an ninh hôm 24 tháng 5, Tổng thống Putin nói rằng ông tự tin Nga và các đồng minh có thể hình thành một thế giới đa cực và công bằng hơn, trong khi hệ tư tưởng của chủ nghĩa ngoại lệ cũng như chủ nghĩa thực dân mới vốn đang khai thác các nguồn tài nguyên trên toàn thế giới chắc chắn sẽ lùi về dĩ vãng. Được biết, hồi đầu tuần này, các nhà lãnh đạo cũng đã đưa ra bình luận tương tự, chỉ trích các quốc gia can thiệp vào chủ quyền của nước khác mà không có dấu hiệu bị chê trách. Thông điệp trên được ông chủ điện Kremlin đưa ra giữa lúc Ukraine và các đối tác quốc tế trong nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine gồm 50 nước tham gia chương trình nghị sự trực tuyến vào hôm 25 tháng 5, trong đó tiêm kích F-16 là nội dung ưu tiên hàng đầu. Trong cuộc gặp với Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Đức Andreas Michaelis, đặc phái viên Trung Quốc về vấn đề Á-Âu Li Hui đã nói rằng Bắc Kinh sẽ ủng hộ sáng kiến của châu Âu về Ukraine nếu các nước ở lục địa già đề xuất giải pháp dựa trên nguyên nhân gốc rễ dẫn đến cuộc khủng hoảng đang thiêu đốt Đông Âu hiện nay. Trong một tuyên bố được đăng tải trên trang web của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Li Hui cho biết Trung Quốc khuyến khích các quốc gia châu Âu bắt đầu tìm kiếm nguyên nhân gốc rễ dẫn đến cuộc khủng hoảng ở Ukraine, từ đó tìm cách để phân loại đâu là ưu tiên cao và thấp. Chúng tôi cũng ủng hộ nỗ lực đảm bảo sự ổn định lâu dài,
ở lục địa già. Nhà ngoại giao Trung Quốc cũng chỉ ra lập trường của Bắc Kinh về vấn đề Ukraine không đổi và luôn rõ ràng, giữa lúc nước này đang tìm cách thiết lập các cuộc đối thoại hòa bình và thúc đẩy giải pháp chính trị cho cuộc xung đột. Chủ tịch Tập Cận Bình đã lưu ý rằng không có giải pháp nào hoàn hảo cho cuộc khủng hoảng và tất cả các bên cần phải có thiện chí tạo điều kiện để nối lại các cuộc đàm phán hòa bình bằng cách xây dựng lòng tin lẫn nhau, ông Liu Hui khẳng định. Đại sứ Trung Quốc trước đó đã thăm Kiev, Warsaw và Paris để thảo luận về khủng hoảng Ukraine. Ông cũng được kỳ vọng sẽ thăm Bruxelles. Đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Đại sứ quán Trung Quốc tại Nga, Liu Zhezhong, nói với TASS rằng ông Liu Hui sẽ thăm Moscow vào hôm nay, 26 tháng 5. Liên quan đến cuộc đối đầu không hồi kết giữa hai ông lớn Mỹ-Trung theo các hoạt động mô phỏng chiến tranh do những nhà hoạch định quân sự Trung Quốc tiến hành, một loạt tên lửa siêu thanh có thể đánh chìm nhóm tác chiến tàu sân bay mạnh nhất của quân đội Mỹ nếu xảy ra xung đột. Theo Sputnik sử dụng 24 tên lửa chống hạm tiên tiến nhất, các lực lượng Trung Quốc đã liên tục tiêu diệt hạm đội tàu sân bay do USS Gerald Ford chỉ huy trong 20 trận chiến giả định. Trong cuộc chiến mô phỏng, Trung Quốc đã tấn công các tàu Mỹ sau khi họ phớt lờ cảnh báo không được đến gần một hòn đảo do Bắc Kinh tuyên bố chủ quyền. Đối với mục đích thử nghiệm, các nhà thiết kế đã sử dụng một nhóm tàu sân bay gồm 6 tàu với sức mạnh vô song và công nghệ tiên tiến. Một tờ báo lớn có trụ sở tại Hồng Kông đưa tin rằng các nhà hoạch định quân sự đã chọn các tàu được coi là ưu việt nhất của Hải quân Mỹ, như tàu Gerald Ford, cùng với một tàu tuần dương lớp GG-56 Ticonderoga San Jacinto và 4 tàu lớp Oleg Burke, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường Freud IEA. Sau các cuộc chiến giả định, nhóm nghiên cứu phát hiện rằng các cuộc tấn công đã phá hủy và nhấn chìm hầu hết mọi tàu Mỹ. Theo giới chuyên gia, nhóm tác chiến tàu sân bay Ford có thể bị tiêu diệt chỉ bằng một số cuộc tấn công bằng tên lửa siêu thanh. Trong quá trình mô phỏng, các nhà hoạch định quân sự Trung Quốc đã đặt ra một số hạn chế với chính họ, bao gồm cắt quyền tiếp cận với các vệ tinh do thám không gian và hạn chế số lượng tên lửa siêu thanh hiện có. Như hãng tin có trụ sở tại Hồng Kông giải thích, trong quá trình mô phỏng, quân đội Trung Quốc đã sử dụng mạng lưới giám sát trên biển để phát hiện và xác định nhóm tàu sân bay Mỹ trước khi bắn, đồng thời 8 tên lửa siêu thanh từ các địa điểm ở Trung Quốc. Hãng tin lưu ý, dù một số tên lửa đã bị đánh chặn, nhưng cuộc tấn công đã làm cạn kiệt số lượng đạn SM-3 của hạm đội Mỹ, mở đường cho quân đội Trung Quốc phóng 8 tên lửa siêu thanh chính xác từ phía Bắc và phía Tây Trung Quốc, với 4 tên lửa tập trung vào tàu sân bay. Theo Sputnik, sau khi diễn ra 20 trận chiến mô phỏng, quân đội Trung Quốc đã tiêu diệt trung bình 5,6 trên 6 tàu Mỹ, nghĩa là tiêu diệt hoàn toàn nhóm tàu sân bay. Một nhóm giám sát của chính phủ Mỹ gần đây đã ra báo cáo rằng một cơ quan liên bang của nước này chịu giám sát các bí mật hạt nhân vẫn chưa tạo ra chương trình mối đe dọa nội bộ sau cả thập kỷ kể từ khi được lệnh của Tổng thống. Theo Sputnik, cảnh báo về mối đe dọa nội bộ được đưa ra khi chính phủ Mỹ và truyền thông phương Tây nhắm mục tiêu vào các nhà khoa học gốc Hoa. Bộ Năng lượng Mỹ đã không thực hiện tất cả các biện pháp cần thiết cho chương trình đe dọa nội bộ hơn 8 năm sau khi chương trình được thành lập, theo nhiều đánh giá độc lập. Sputnik trích bản báo cáo cho hay, theo đó Bộ Năng lượng Mỹ đã không thực hiện 7 biện pháp bắt buộc đối với chương trình đe dọa nội bộ, thậm chí sau khi các nhà đánh giá độc lập đưa ra gần 50 phát hiện và khuyến nghị để giúp bộ này thực hiện đầy đủ chương trình. Hơn nữa, Bộ Năng lượng Mỹ không chính thức theo dõi hoặc báo cáo về các hành động của cơ quan này để giải quyết các phát hiện và khuyến nghị. Bộ cũng không thể đảm bảo việc giải quyết những thiếu sót được xác định, báo cáo nói thêm. Theo cơ quan giám sát, điều này có nghĩa là Bộ Năng lượng Mỹ không đảm bảo rằng nhân viên của họ được đào tạo để xác định và báo cáo các mối đe dọa nội bộ tiềm ẩn. Báo cáo được công bố trong bối cảnh các phương tiện truyền thông Mỹ cáo buộc rằng các nhà khoa học gốc Hoa đang cố tuồn bí mật hạt nhân của Mỹ ra khỏi đất nước. Theo Sputnik, trong những năm gần đây, các nhà khoa học gốc Hoa đang trở thành mục tiêu của các nhà điều tra liên bang Mỹ. Họ bị buộc nhiều tội hình sự vì những thiếu sót trong đơn xin thị thực. Trong một tuyên bố, người phát ngôn Bộ Năng lượng Mỹ cho hay, chúng tôi đánh giá cao báo cáo của cơ quan thẩm tra liên bang Mỹ và đã thực hiện một loạt hành động nhằm tăng cường khả năng của Bộ trong việc ngăn chặn, phát hiện và giảm thiểu các mối đe dọa nội bộ. Cơ quan này nhấn mạnh Bộ Năng lượng Mỹ có nhân lực được kiểm tra kỹ lưỡng và duy trì các chương trình nhằm ngăn chặn hoặc giảm thiểu các mối đe dọa từ nội bộ, đồng thời tận dụng các biện pháp bảo vệ lâu dài chống lại việc lạm dụng tài sản và tài nguyên dự trữ. Được biết, chính quyền cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama đã thành lập chương trình mối đe dọa nội bộ vào năm 2011, sau khi cựu quân nhân Mỹ tiết lộ bí mật quốc gia cho Wikileaks năm 2010. Giữa lúc chính trường thế giới có nhiều rối ren, đặc biệt sau khi xung đột ở Ukraine nổ ra, nhiều nước đã tích cực tăng cường sức mạnh phòng thủ. Các quốc gia Baltic cũng thế. TASS ngày 25 tháng 5 dẫn lời chỉ huy quân đội Litva thông báo các lực lượng NATO đóng quân ở Latvia, Litva và Estonia sẽ thảo luận về cách phối hợp hành động. Cụ thể, tuyên bố cho hay một nền tảng 3+3 mới đang được tạo ra nhằm đảm bảo hoạt động phối hợp tốt hơn.
Động thái sẽ tập hợp các chỉ huy lực lượng NATO đóng tại các quốc gia của chúng tôi và các lãnh đạo của lực lượng vũ trang các nước vùng Baltic. Theo TASS, cuộc họp đầu tiên sẽ diễn ra tại thị trấn Drukla của Litva. Các bên dự kiến sẽ thảo luận về sự phối hợp giữa các lực lượng vũ trang quốc gia và các đồng minh NATO. Một tiểu đoàn NATO dưới sự chỉ huy của Đức đang đóng quân trong thị trấn. Các đơn vị tương tự dưới sự chỉ huy của Anh và Canada đã được triển khai tới Litva và Estonia nhằm củng cố sườn phía đông của NATO. Yonhap ngày 25 tháng 5 đưa tin Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh đầu tiên với các quốc đảo Thái Bình Dương tại Seoul vào tuần tới. Hội nghị sẽ có chủ đề hướng tới thịnh vượng chung, tăng cường hợp tác với khu vực Thái Bình Dương với sự tham gia của các nhà lãnh đạo và quan chức cấp cao từ tất cả 18 thành viên của Diễn đàn Quần đảo Thái Bình Dương PAS. Tính đến ngày 25 tháng 5, các quốc gia Thái Bình Dương trừ Úc, New Zealand, Nauru, Liên bang, Micronesia và Samoa đã xác nhận việc tham gia của các nhà lãnh đạo. Theo văn phòng của Tổng thống Hàn Quốc, Tổng thư ký PIF Haripuna cũng sẽ đến dự hội nghị thượng đỉnh. Đây sẽ là hội nghị thượng đỉnh đa phương đầu tiên được Hàn Quốc tổ chức kể từ khi Tổng thống Yoon suk yeol nhậm chức vào tháng 5 năm ngoái. Sự kiện sẽ diễn ra vào ngày 29 và 30 tháng 5. Vào ngày đầu tiên, các nhà lãnh đạo sẽ tổ chức 2 phiên họp. Phiên họp đầu tiên sẽ do Tổng thống Hàn Quốc chủ trì. Mục tiêu nhằm thảo luận về sự hợp tác trong hiện tại và tương lai giữa quốc gia châu Á này với các quốc đảo Thái Bình Dương. Phiên họp thứ hai sẽ do quần đảo Cook, Chủ tịch PIF chủ trì và thảo luận về các vấn đề khu vực cũng như là hợp tác trên trường quốc tế, bao gồm hợp tác liên quan đến việc Hàn Quốc đăng cai tổ chức World Expo 2030 tại thành phố Busan. Theo Yonhap, trước hội nghị, Tổng thống Yoon sẽ tổ chức các cuộc họp thượng đỉnh song phương riêng biệt với từng nhà lãnh đạo. Sau hội nghị, nhà lãnh đạo Hàn Quốc và phu nhân Kim Kyung-hee sẽ dùng bữa tối với các nguyên thủ quốc gia này. Vào ngày 30 tháng 5, các nhà lãnh đạo sẽ tới Busan để thăm địa điểm tổ chức World Expo 2030. Theo văn phòng Tổng thống, hội nghị thượng đỉnh sẽ đánh dấu việc thực hiện đầy đủ chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của chính quyền Tổng thống Yoon suk yeol vốn được công bố vào năm ngoái. Thông qua chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, chính phủ Hàn Quốc muốn công bố cuộc khủng hoảng khí hậu mà các quốc đảo ở Thái Bình Dương phải đối mặt là nhiệm vụ chung của cộng đồng quốc tế, vấn đề đòi hỏi phản ứng chung của nhân loại. Seoul cũng công bố kế hoạch tăng cường hợp tác và đóng góp dành cho các quốc đảo ở Thái Bình Dương. Người phát ngôn của Tổng thống Hàn Quốc Lee Do-won thông báo, bằng cách bày tỏ cam kết đóng góp tích cực cho các quốc đảo Thái Bình Dương tại hội nghị thượng đỉnh, đây sẽ là cơ hội để mở rộng quan hệ ngoại giao tới khu vực Thái Bình Dương, cũng như tăng cường chính sách ngoại giao có trách nhiệm, vị quan chức nói thêm. Ở diễn biến khác, Sputnik hôm 25 tháng 5 bình luận trái với hình ảnh một quốc gia thân thiện nhân đạo. Thụy Điển nổi lên là một trong những nhà xuất khẩu vũ khí lớn nhất thế giới, với ngành công nghiệp quốc phòng phát triển vượt bậc. Đơn cử gần đây, quân đội Cộng hòa Séc cho biết sẽ mua 246 phương tiện chiến đấu, 246 Stridsvagn 90 của Thụy Điển, hay còn gọi là CV-90. Theo cơ quan quản lý vật tư quốc phòng Thụy Điển FMV, thỏa thuận giữa Cộng hòa Séc với tập đoàn công nghiệp quân sự BAE Systems Haaland đặt ở thành phố Ostrovic sẽ có giá trị hơn 2 tỷ đô la. Thỏa thuận cũng liên quan đến một nỗ lực hợp tác liên chính phủ, tích hợp các phần của ngành công nghiệp Cộng hòa Séc và quy trình sản xuất các phương tiện chiến đấu trong đơn đặt hàng. Chúng tôi hoan nghênh một thành viên khác tham gia vào nhóm các nước sử dụng CV-90 thành công. Khi nhiều quốc gia sử dụng và phát triển hệ thống cùng nhau, nó sẽ đem lại lợi ích to lớn cho tất cả, như cùng nghiên cứu nâng cao năng lực tác chiến và mở rộng cơ hội hợp tác vận hành khí tài này với chi phí thấp hơn. Ông Joachim Wallin, lãnh đạo FMV, đánh giá Cộng hòa Séc sẽ trở thành quốc gia thứ 9 vận hành CV-90. Phương tiện này hiện đang phục vụ quân đội Đan Mạch, Estonia, Phần Lan, Hà Lan, Na Uy, Slovakia, Thụy Điển và Thụy Sĩ. Thụy Điển cũng đã viện trợ 50 phương tiện này cho Ukraine chống Nga, trong các gói viện trợ quân sự khổng lồ, bao gồm các hệ thống pháo tự hành, tên lửa và đạn dược. Chuyển sang các tin tức liên quan đến đời sống kinh tế xã hội. Theo khảo sát hàng tháng của Reuters, hơn 9 trong số 10 công ty Nhật Bản đang cảm thấy khủng hoảng khi tỷ lệ sinh của đất nước giảm chóng mặt. Họ ít hy vọng rằng chính quyền của Thủ tướng Fumio Kishida có thể cải thiện tình hình. Hồi tháng 3, Thủ tướng Kishida đã công bố một kế hoạch để đảo ngược xu hướng giảm trong tỷ lệ sinh. Vấn đề đã trở nên tồi tệ hơn dưới thời các chính quyền kế tiếp của Đảng Dân Chủ Tự do LDP. Diễn biến trên cũng đe dọa thu nhỏ quy mô lực lượng lao động của nước này. Kế hoạch bao gồm mở rộng các khoản trợ cấp nuôi con, tăng thời gian nghỉ phép có lương cho phụ huynh và cung cấp các khoản trợ cấp sinh sản. Các nỗ lực trên diễn ra sau khi chính phủ công bố tỷ lệ sinh hàng năm đã lần đầu tiên giảm sâu xuống dưới 800.000 vào năm ngoái, tức sớm hơn 8 năm so với dự đoán. Khi được hỏi về tỷ lệ sinh hàng năm đã giảm trong năm 2022, trong số gần 500 công ty lớn mà Reuters khảo sát, 94% nói rằng họ cảm thấy vô cùng khủng hoảng. Chỉ có 14% trong số đó hy vọng các biện pháp mà chính phủ đưa ra sẽ hiệu quả. Trong khi đó 34% tỏ ra không mấy lạc quan,
những đơn vị còn lại không bày tỏ quan điểm. Một đại diện từ công ty máy móc vận tải chia sẻ, phản ứng của đảng cầm quyền chủ yếu là nhằm đảm bảo phiếu bầu, chứ không thực sự có chủ đích giải quyết vấn đề. Giống như nhiều nền kinh tế công nghiệp lớn khác, Nhật Bản đang tăng tuổi nghỉ hưu và khuyến khích phụ nữ làm việc nhiều hơn khi dân số già đi. Tuy nhiên, nước này không tuyển lượng lớn người lao động nước ngoài để lấp đầy các vị trí trống. Hai nhà sản xuất dầu cọ lớn nhất thế giới là Indonesia và Malaysia sẽ cử các quan chức hàng đầu đến EU vào tuần tới để nêu mối lo ngại về luật chống phá rừng mới, vốn có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến các doanh nghiệp nhỏ trong ngành nông nghiệp. Reuters hôm 25 tháng 5 đưa tin. Indonesia và Malaysia chiếm khoảng 85% nguồn dầu cọ xuất khẩu trên toàn cầu và EU là thị trường lớn thứ ba. Nghị viện châu Âu đã thông qua một luật phá rừng mang tính bước ngoặt vào hồi tháng trước, trong đó cấm nhập khẩu vào EU các sản phẩm như cà phê, thịt bò, đậu nành và các mặt hàng khác nếu các công ty không thể cung cấp thông tin xác thực rằng sản phẩm đó không được trồng trên đất bị tàn phá sau năm 2020. Những bên vi phạm sẽ bị phạt tiền nặng. Cả Indonesia và Malaysia đều xác nhận về chuyến thăm Bruxelles sẽ xảy ra vào ngày 30 tháng 5, 31 tháng 5. Cả hai nước đều cáo buộc chính sách phân biệt đối xử nhắm vào ngành dầu cọ của EU. Malaysia trước đó nói rằng nước này sẽ ngừng xuất khẩu dầu cọ sang EU do luật chống phá rừng mới. Trong khi đó, các nhà môi trường đã hoan nghênh quy định trên, cho rằng đó là bước đi quan trọng để bảo vệ rừng, vì tình trạng phá rừng chiếm 10% trong số nguyên nhân gây phát thải khí nhà kính toàn cầu. Bộ trưởng điều phối về vấn đề kinh tế của Indonesia, Airlangga Hartarto nói rằng luật trên sẽ tạo gánh nặng cho các hộ sản xuất quy mô nhỏ do phải đối mặt quy trình hành chính phức tạp. Luật chống phá rừng của EU sẽ loại bỏ vai trò quan trọng của các hộ sản xuất quy mô nhỏ trong chuỗi cung ứng toàn cầu, không nhận thấy quyền và giá trị của họ. Ông Airlangga Hartarto nói thêm. Ông Airlangga sẽ có chuyến thăm Bruxelles với Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Hàng hóa Malaysia Fadila Yusof. Mục tiêu là tìm cách giảm thiểu tác động tiêu cực từ luật chống phá rừng, đặc biệt là đối với các hộ sản xuất quy mô nhỏ. Các nhà ngoại giao EU đã phủ nhận việc khối tìm cách cấm nhập khẩu dầu cọ và khẳng định luật áp dụng công bằng với hàng hóa được sản xuất ở bất kỳ đâu. Ở diễn biến khác, các quốc gia trên thế giới đã nhóm họp ở Liên Hợp Quốc và cam kết hỗ trợ nhân đạo 2,4 tỷ đô la Mỹ cho vùng sừng châu Phi vào hôm 24 tháng 5. Theo Reuters, một cuộc gặp đã được Liên Hợp Quốc tổ chức để giải quyết mối đe dọa mà 43 triệu người ở Ethiopia, Kenya và Somalia phải đối mặt. Các đại diện từ những nước như là Đức, Thụy Điển, Canada đã đề xuất tăng nguồn quyên góp nhiều hơn so với con số dự định ban đầu. Liên Hợp Quốc cho biết cuộc khủng hoảng nặng nề đang càn quét vùng sừng châu Phi do tình trạng hạn hán, mất an ninh lương thực và làn sóng di tản ồ ạt. Cần ít nhất là 7 tỷ đô la để giải quyết. Ý, Qatar, Anh và Mỹ đã triệu tập các đại diện quốc tế tham dự sự kiện cam kết cùng với sự tham gia của 3 quốc gia vùng sừng châu Phi bị ảnh hưởng nặng nề là Ethiopia, Kenya và Somalia. Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield nói, hôm nay tôi tự hào tuyên bố Mỹ sẽ cấp gần 524 triệu đô la Mỹ hỗ trợ bổ sung để đáp ứng nhu cầu nhân đạo cực kỳ nghiêm trọng và cấp bách ở vùng sừng châu Phi. Quyết định hôm nay sẽ đưa tổng số viện trợ nhân đạo mà Mỹ dành cho khu vực lên hơn 1,4 tỷ đô la trong năm tài chính 2023. Đại diện thường trực của Đức tại Liên Hợp Quốc, Antti Linderscher, nói để giảm thiểu các tổn thương cho vùng sừng châu Phi, Đức cam kết tổng cộng 210 triệu euro hỗ trợ nhân đạo cho Ethiopia, Somalia và Kenya trong năm nay và năm sau. Khoản tiền này không bao gồm khoản tài trợ bổ sung đáng kể trong các lĩnh vực phát triển, viện trợ và ổn định những đất nước này. Còn ở khu vực châu Phi, Reuters ghi nhận các nhà vận động đã bắt đầu gây quỹ để sơ tán người dân ở quốc gia Nam Sudan đang bị mắc kẹt trong cuộc xung đột ở nước láng giềng Sudan. Liên Hợp Quốc cho biết có hơn 800.000 công dân Nam Sudan đang sống ở Sudan và đối mặt với tình trạng bạo lực đã bùng phát ở Khartoum và nhiều thành phố khác vào tháng trước. Reuters đưa tin các nhà vận động đang quyên góp tiền, thức ăn, lều và quần áo để hỗ trợ cho những người bị mắc kẹt ở Sudan. Akok Manyem, trưởng quỹ huy động sơ tán một nhóm tình nguyện viên Nam Sudan nói, người dân Nam Sudan đã đến Khartoum trong cuộc chiến năm 2013-2016 với tư cách là người tị nạn, cùng học sinh, sinh viên du học và người đến Sudan chữa bệnh. Tất cả đều bị mắc kẹt ở đây. Nhóm tình nguyện đã thuê xe tải để đưa người dân rời khỏi Khartoum và vẫn đang nỗ lực hồi hương hàng trăm người Nam Sudan. Mỗi ngày các tình nguyện viên nhận được nhiều cuộc gọi từ người Nam Sudan mong muốn thoát khỏi xung đột. Chúng tôi ước tính cần đến 100 xe tải để đón người dân ở Khartoum đi theo một tuyến đường về phía bắc, Baen Gajan và đến Abyei. Như vậy, người dân mới được sơ tán an toàn, Manjuem nói. Nhóm này cũng cho biết họ cần hơn 100.000 đô la để chuyển 2.000 người trong vùng chiến sự đã liên hệ để được giúp đỡ.
bao gồm khoản tiền để trả cho các tài xế nhận nhiệm vụ nguy hiểm này. Những người sơ tán đến Nam Sudan sau đó sẽ được chuyển đi bằng máy bay tại sân bay quốc tế Juba. Tuy nhiên, nhiều người trong số đó bị mắc kẹt ở sân bay vì không có nơi nào để đi. Chính phủ Nam Sudan nói rằng những người cắm trại sân bay cần thức ăn, nước và chỗ trú ẩn lâu dài, cũng như dịch vụ y tế. Do đó, họ kêu gọi các cơ quan viện trợ giúp đỡ. Chúng tôi muốn đảm bảo những ai đến được đất nước chúng tôi đều có được sự giúp đỡ và đưa họ đến nơi họ muốn. Nếu là công dân Nam Sudan, chúng tôi sẽ đưa họ về nhà. Còn nếu là người nước ngoài, chúng tôi sẽ xem họ như người tị nạn và tìm cách để họ rời đi. Hiện tất cả mọi người đều đang muốn sơ tán khỏi Sudan. Albino Akon, Bộ trưởng Quản lý Thảm họa và Vấn đề Nhân đạo Nam Sudan cho biết. Chưa đến 100.000 công dân Sudan đã trở về quê hương, trong khi rất nhiều người khác vẫn đang mắc kẹt ở nước láng giềng. Reuters cập nhật hàng ngàn người vẫn tiếp tục sơ tán khỏi vùng xung đột. Họ chắc chắn cần thức ăn và nơi trú ẩn, cùng một nơi mà họ gọi là nhà, ở quê hương của mình. Tại Israel, Quốc hội nước này đã thông qua ngân sách quốc gia năm 2023-2024 vào hôm 24 tháng 5, mang lại cho Thủ tướng Benjamin Netanyahu sự ân xá chính trị sau nhiều tháng xảy ra các cuộc biểu tình chưa từng có nhằm chống lại kế hoạch đại tu tư pháp mà Liên minh Dân tộc Tôn giáo do ông đứng đầu đề ra. Theo Reuters, gói chi tiêu mới chi khoản tiền tương đương 131 tỷ đô la trong năm nay và 139 tỷ đô la cho năm tới đã chính thức được thông qua trong cuộc bỏ phiếu cuối cùng. Chính phủ Israel đang đối mặt áp lực kinh tế do chi phí sinh hoạt tăng cao và hậu quả từ nỗ lực đại tu tư pháp vốn bị phản đối dữ dội và đang đình chỉ. Những yếu tố trên đã gây ra cuộc khủng hoảng chính trị tồi tệ nhất, khiến các khoản đầu tư sụt giảm và cắt giảm triển vọng phát triển. Gói chi tiêu 2 năm cũng đặt ra một cuộc kiểm tra cho Liên minh Dân tộc Tôn giáo, dẫn đến làn sóng chỉ trích về việc phân chia ngân sách của chính phủ khi tăng nguồn viện trợ cho các trường đại học dành cho người Do Thái và sinh viên thần học. Đây là một trong chuỗi các bước có thể thúc đẩy tình trạng thất nghiệp và tác động xấu đến sự phát triển của đất nước. Reuters cho biết một cơn bão cấp 4 đã tấn công lãnh thổ Guam của Mỹ với sức gió lên tới 225 km/h, gây mưa xối xả khi di chuyển qua Thái Bình Dương. Cơ quan thời tiết quốc gia Mỹ gọi tắt là NWS dự báo là siêu bão Mawa di chuyển chậm, gây ra lượng mưa lên tới 5 cm mỗi giờ trong đêm. Khi di chuyển về phía Tây Bắc với tốc độ 8 dặm một giờ, cơn bão có thể gây lở đất, lũ quét cùng chiều cường. Hôm 24 tháng 5, Thống đốc Guam, Laureano Guerrero nói trên đài phát thanh công cộng quốc gia, tôi rất lo lắng cho sự an toàn của người dân. Bà so sánh siêu bão Mawa với cơn bão Karen năm 1962, san phẳng phần lớn hòn đảo, nơi hiện có dân số khoảng 170.000 người. Bão Mawa được phân loại là bão mạnh cấp 4, cấp độ mạnh thứ 2 trên thang gió bão Saffir-Simpson. Các nhà khoa học nghiên cứu cho biết các kiểu thời tiết, tần suất và cường độ ngày càng tăng của những cơn bão như vậy trên toàn cầu là hậu quả từ tình trạng biến đổi khí hậu do con người gây ra. Đoạn video trên mạng xã hội cho thấy gió mạnh, mưa và cây cối đung đưa khi cơn bão đổ bộ vào đảo Guam. Trước đó vào ngày 23 tháng 5, Tổng thống Joe Biden đã phê chuẩn một tuyên bố khẩn cấp cho phép liên bang hỗ trợ đảo Guam, nơi Hoa Kỳ có đặt căn cứ quân sự chiến lược. Meta đã bắt đầu tiến hành lần cuối cùng trong 3 đợt sa thải nhân viên quy mô lớn vào hôm 24 tháng 5. Một nguồn tin của Reuters am hiểu vấn đề cho biết, đó là một phần trong kế hoạch cắt giảm 10.000 vị trí công việc mà công ty đã công bố hồi tháng 3. Hồi tháng 3, công ty chủ quản của Facebook đã trở thành đơn vị công nghệ lớn nhất thông báo đợt sa thải nhân viên thứ hai. Diễn biến trên xảy ra, hơn 11.000 nhân viên cũng đã bị cho nghỉ việc vào mùa thu. Đợt cắt giảm nhân sự lần này được cho là sẽ nhắm vào các nhóm phụ trách quan hệ đối tác, marketing, tìm hợp đồng quảng cáo. Giám đốc điều hành Meta Mark Zuckerberg nói rằng các đợt sa thải quy mô lớn sẽ diễn ra 3 lần trong nhiều tháng và hầu như kết thúc vào tháng 5. Sau đó sẽ chỉ có một vài đợt cắt giảm nhân sự ở quy mô nhỏ hơn. Ông Zuckerberg nói 4.000 nhân viên sẽ mất việc trong đợt cắt giảm tháng 4. Quyết định cắt giảm nhân sự được Meta triển khai sau nhiều tháng sụt giảm doanh thu. Công ty này đã bị ảnh hưởng nặng nề do tình trạng lạm phát cao và sự sụt giảm doanh thu từ quảng cáo kỹ thuật số do ngành thương mại điện tử phát triển trong thời kỳ đại dịch. Đơn vị này cũng đang đầu tư hàng tỷ đô la cho đơn vị phòng thí nghiệm thực tế tập trung vào Metaverse, vốn mất 13,7 tỷ đô la mỗi năm. Ở cuối chương trình là một tin tức giải trí thú vị. Mới đây, một con rồng Komodo 10 tuổi tên là Khaleesi đã trở thành cư dân mới nhất gia nhập sở thú London, Vương quốc Anh. Thông tin được Hiệp hội Động vật học London công bố vào hôm 24 tháng 5. Được đặt tên theo nhân vật mẹ rồng Daenerys Targaryen trong bộ phim truyền hình nổi tiếng Trò chơi vương quyền. Khaleesi, giới tính cái với chiều dài 1,5 mét, đã được chuyển đến London từ sở thú Paignton ở Devon vào đầu tháng 5, như một phần trong chương trình bảo tồn các loài có nguy cơ tuyệt chủng ở châu Âu.
Khaleesi đang sống trong ngôi nhà rồng Komodo Attenborough của sở thú London, nơi được mô phỏng theo môi trường sống ngoài tự nhiên của loài vật. Rồng Komodo là loài thằn lằn lớn nhất và nặng nhất thế giới, với chiều dài tối đa 3 mét và nặng khoảng 70 kg. Chúng được tìm thấy trên các đảo của Indonesia gồm Komodo, Trinca, Flores và Gili Botang. Rồng Komodo hiện là loài có nguy cơ tuyệt chủng theo sách đỏ của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN. Tổng số cá thể trong môi trường tự nhiên của loài này đang không quá 1.400 con. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.